Sau đây là phần tiêu điểm của bản tin. Từ ngày 15 tháng 3, Việt Nam mở cửa cho du lịch quốc tế. Và chỉ một ngày sau, ngày 16 tháng 3, Singapore chính thức mở làn đi lại vaccine với Việt Nam. Động thái trên cho thấy Singapore rất quan tâm đến thị trường Việt Nam và muốn nắm bắt nhanh cơ hội này để thúc đẩy hoạt động du lịch hai nước tăng trưởng nhanh trở lại. Làn đi lại vaccine là bước đi tiếp theo của thỏa thuận song phương công nhận hộ chiếu vaccine mà Singapore và Việt Nam đạt được trong chuyến thăm chính thức Singapore của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vào cuối tháng 2 vừa qua. Điểm mấu chốt của cơ chế này là du khách Việt Nam khi đến Singapore hay ở chiều ngược lại, du khách Singapore đến Việt Nam đặt điều kiện là không phải cách ly. Đây chính là yếu tố quan trọng để kích cầu du lịch, khuyến khích người dân hai nước qua lại, từ đó góp phần phục hồi ngành hàng không, dịch vụ du lịch và cả nền kinh tế hai nước nói chung. Đến nay, Singapore là nước đầu tiên có làn đi lại vaccine với Việt Nam. Chúng ta thấy rằng là Singapore rất là nhanh nhạy, thích ứng rất là nhanh với lại cái sự thay đổi của thị trường cũng như là những cái thị trường mục tiêu. Ví dụ như Việt Nam, chúng ta là một thị trường rất là mục tiêu rất tốt cho Singapore. Tôi nghĩ góc độ doanh nghiệp đấy là cái việc rất là tốt và rất là đúng và trúng. Và tôi nghĩ là Singapore sẽ thành công với những chiến dịch của họ. Mối quan hệ giữa người dân hai nước Singapore và Việt Nam đã phát triển vượt bậc. Và điều này trước hết phản ánh tình cảm ngưỡng mộ mà cả hai bên dành cho nhau và những thành tựu mà chúng ta đạt được trong 3-4 thập kỷ qua. Với người dân Singapore, Việt Nam được lựa chọn là điểm đến hàng đầu của chúng tôi. Việc mở làn đi lại vaccine với Việt Nam cũng là một tin vui với các doanh nghiệp du lịch Singapore, bởi Việt Nam là một trong những thị trường quan trọng của nước này. Năm 2019, đã có 300.000 du khách Singapore đến Việt Nam và khoảng 600.000 du khách Việt Nam đã đến Singapore. Chúng tôi rất mong được chào đón du khách Việt Nam quay trở lại vườn thú Singapore. Chúng tôi có rất nhiều dự án mới đang được triển khai để đón chào du khách đến từ khu vực, bao gồm các du khách Việt Nam khi biên giới được mở cửa trở lại. Đến nay, Singapore đã mở làn đi lại vaccine với trên 30 quốc gia vùng lãnh thổ, trong đó có Việt Nam. Chương trình làn đi lại vaccine đã thành công trong việc cho phép khách du lịch đến thăm Singapore nhưng vẫn đảm bảo an toàn phòng dịch COVID-19. Và để tìm hiểu rõ hơn về kế hoạch mở cửa du lịch của Singapore và tiềm năng hợp tác du lịch giữa Singapore và Việt Nam, chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn với bà Sherlyn Sia, trưởng đại diện Tổng cục Du lịch Singapore tại Việt Nam. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin chào và cảm ơn bà đã tham gia trả lời phỏng vấn Đài Truyền hình Việt Nam. Như bà đã biết là Singapore đã công bố mở làn đi lại vaccine với Việt Nam kể từ ngày 16 tháng 3. Bà đánh giá như thế nào về sự kiện này? Tôi tin rằng luồng người dân đi lại thăm hỏi giữa hai nước sẽ tăng lên khi làn đi lại vaccine đi vào hoạt động kể từ ngày 16 tháng 3. Singapore và Việt Nam hiện có tỷ lệ tiêm vaccine cao và đã triển khai các biện pháp an toàn phòng chống COVID-19. Điều này tạo ra nền tảng tốt cho việc nối lại an toàn hoạt động đi lại giao thương quốc tế. Bà có thể chia sẻ rõ hơn là Singapore đã có sự chuẩn bị như thế nào để đón chào du khách quốc tế, trong đó có Việt Nam, quay trở lại? Trong năm vừa qua, Tổng cục Du lịch Singapore đã làm việc với các đối tác để củng cố vị thế của Singapore như một điểm đến hấp dẫn cho du lịch nghỉ dưỡng và du lịch hội nghị hội thảo. Ví dụ như chúng tôi đã mở một số điểm tham quan mới như bảo tàng kem hay là tháp xoay xoắn ốc ở Sentosa. Chúng tôi cũng đưa ra những sản phẩm trải nghiệm mới và đưa vào hoạt động một số khách sạn mới. Chúng tôi cũng tổ chức một số sự kiện lớn như triển lãm nghệ thuật kính nổi của Del Chai Huli hay lễ hội ẩm thực Singapore hay giải đua xe F1 sẽ được mở lại vào tháng 10 tới. Theo bà thì với người dân Singapore, Việt Nam có phải là điểm đến hàng đầu khi mở cửa du lịch trở lại? Vào cuối năm ngoái, tập đoàn sân bay Changi đã tiến hành một cuộc khảo sát với sự tham gia của hơn 1.000 người dân Singapore. Và kết quả cho thấy là có 90% người Singapore có kế hoạch đến thăm Việt Nam vào năm 2022 khi biên giới mở cửa trở lại. Và các thành phố được lựa chọn hàng đầu sẽ bao gồm Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và thậm chí cả Vịnh Hạ Long. 95% trong số người được hỏi cho biết là họ có ý định đến thăm Việt Nam để giải trí và có kế hoạch ở lại Việt Nam ít nhất 7 ngày. Và hầu hết họ đều nhận thấy rằng Việt Nam có phong cảnh và bãi biển đẹp, ẩm thực ngon, lịch sử và văn hóa phong phú, cũng như con người thân thiện. Vì vậy, tôi chắc chắn rằng người Singapore sẽ đến Việt Nam sau khi các chuyến bay theo làn đi lại vaccine được triển khai. Một lần nữa xin cảm ơn bà về cuộc phỏng vấn này.